Đúng là dưới quê mới lên luôn. Mà Tháo tại vì làm vô thuyết minh rồi quay phim rồi trong phim có sôi động đáng quay nè, nói đi. Hôm nay là mình đi qua con như theo chị là như chị Nga chị Lan nói là ở nhà không ngủ, đi lên cây ngủ. Bây giờ không có gì ăn hết, phải đi vô buffet luôn đi. Một hồi mà quay cái nguyên một cái bàn đó là một nhóm người ở dưới quê, ở dưới tỉnh mới lên. Tỉnh mới lên. Đây. Mì có bánh phồng tôm, trời tụi nhỏ nó không có thấy hả? Thấy rồi, thấy mà hình như con bạn nói đây là đợi đây tôm bự quay vô. Ở dưới mình là ở dưới mình là mấy con đó thôi. Tôi có một con chứ. Ở dưới mình là không có tôm bự vậy. Lại đây các bạn, đây là hào sống nha. Ở dưới mình là không có hào sống. Ở dưới mấy này cũng giống như thôi. Cho tôi con lá hồi tôi ăn đi, tôi ăn hồi ăn đồ tôi chưa ăn con này hả? Trời, mỗi lần tôi nó nhỏ xíu à. Không có thịt đâu mà ăn. Ông anh đi cũng nói vậy đó. Cái không có được bao giờ mình được là như là ở dưới tỉnh dưới quê mới lên vậy. Nó mình như ảnh không muốn ăn gì nữa. Đây cũng như là nè, cái này ngon nè, cái vịt này ngon nè. Cái này lá kia được á, cái này ngon. Mà cho tôi vài miếng này. Ăn với cái gì? Ăn với mì hay là cái gì cũng được. Có đồ nướng nữa đó nha, đừng ăn nhiều quá để nồi là nó không có ăn nướng được. Trời, cái này thôi nhịn ăn tối hôm qua. Vô đây ăn ăn tối hôm qua. Cái này cái gì mà đen cua vậy? Cái gì kỳ thôi, khác gì. Bulet. Cái này cơm trắng, súp quinoa. Súp đi. Trời đi nó cho trắng nhỏ quá. Phải ăn thứ súp của nó có ngon không? Đây nha. Ôi không bằng với mình. Ở đây nước nó nhiều quá. Ở dưới chỗ tôi mà ăn ở chỗ buffet ở chỗ tôi làm á, ở chỗ Santome là vô cái nó nhiều. Cái nó nhiều lắm đó bà. Còn này nước hơi nhiều nè. Dưới mình có tàu hũ hay gì nữa đó. Tàu hũ không ăn nhiều lắm. Cái này là ăn cho biết thôi. Chắc mà không biết này nó có hiểu tiếng gì không đó. Tôm chiên. Ăn gì nữa? Không đi vòng đi, cái này cũng ngon nè, tôi cũng thích cái này nè. Cái này gà mặn á. Thử miếng đi. Ăn thử cái này. Tôm ăn không hấp dẫn. Của ăn này nó có chiên, hoành thánh, sushi. Nem tôm nè. Tôm hả? Cho tôi một cái đi. Nem tôm nè, samosa bóp nè. Thôi. Nè bởi vì bây giờ bà quay sát vô để mốt đưa cho chị Loan coi. Chị Loan thấy không? Ở chỗ người ta là cái nhỏ xíu vậy nè, còn quả gấp là chắc gấp 3 lần cái này luôn á. Không, tao phải làm nhỏ. Mày phải làm chắc gấp 3 há cảo xíu mại. Xíu mại. Ê, gấp một cục tôi Thảo. Cục vàng. Đó nó cũng phải ăn cái vàng thì phải cho nó. Không ăn sushi. Thôi lấy cái này ra mới đậy quên lộn. Quay cái mâm sushi nữa. Sushi. Đây là dân chuyên nghiệp sushi đi coi này nha. Mà nó nhân nhỏ chiếu. Mà con này nó chút xíu à. Cái gì Krista này chị? Krista này. Để sát vô đó. Chị Lan con Krista này giờ ăn cơm không? Dân cái cơm không. Cái này không biết là cái gì nè. Chắc giống như cái tacos á. Cái vỏ. Nè vô đi. Chỗ của tôi á là con cá nó phải bao hết cái cơm. Không, cái này nhìn nó không hấp dẫn. Cá nhiều không, cơm nhiều cái. Không có hào sống được. Cái dòng kia mình chưa đi, bên đây là cái gì? Dessert hả? Bánh tay. Đồ nướng. Đồ nướng. Có trụ. Thế nào mấy ông cũng ăn. Không sao. Thịt bò, có thịt bò. Hồi chơi miếng nướng này đi. Bởi vậy tôi mới nói tụi nhỏ ăn đừng có ăn nhiều. Ở đây có miếng nè. Xào không được nè. Đó. Tôi nói trong Pháp là hồi ăn tôm nước, ăn mực nướng nè. Ăn mực nướng thịt bò còn bên đây. Ê, tại sao không nướng giờ đi chứ, nó hồi đông gấp vô phải khách hàng á. Đây, kẹt đường coco. Vậy chắc thành ra có nhiều người đi sớm không? Vậy thôi chứ không có đồ. Có cà rem. Bên kia có bánh nhẹ để đi vòng bánh luôn đi. Nè, có kẹo cho tụi nhỏ nữa nè, chứ đừng cho tụi nó thấy này. Đừng thấy thì trước hồi nó hỏi chết luôn. Kem cà rem. Ở trong metro nó cũng bán vậy có đó. Kem Romesa. Rẻ đi, sắp hết rồi đó. Nè, tôi thích mấy cái này nè, nó nhỏ dễ thương. Nó hết nó lấy ra. Panna cotta, creme, có thép nhỏ, trái cây. Hay ha, có dầu. Có bưởi, không bưởi thì chua lắm rồi nè.
bưởi đâu, trời ơi bưởi đỏ không ngon. Ở đây nó làm sạch sẽ, À. ở đây nó làm sạch sẽ, nó để nó bao lại lại, không có giống như của mình. Bởi vì nó tới cái độ kia thì nó bao lại. C'était ngon sẵn lắm. Oh mon dieu, c'est délicieux. Delicious luôn hả? Không ăn được bên tưởng ăn. Cái này nè, tối á mình đem ra mình để vậy nè, mình cho có cái đèn cho mình cứ sợ, ok? Cái này nè, để chính giữa này nè các bạn. Không lắm bố. Mẹ đang quay phim á. Nó nói gì? Nó là nó muốn ngủ với mẹ. À, cái gì chiêu? Ê, nul. Không được đâu. Thì con ngủ với mẹ, mà ba ngủ với chị hai. Ba mang chưa? Bỏ, mà bằng miếng ngủ là đừng chật là được. Moi je m'en fous. Moi je dors ici aussi, ça me va. Bố sẽ Bonne nuit papa. Bonne nuit Charlotte. Bonne nuit Martin. Có thổi nhau, không có điện. Xong có nhiều tiếng của con gì á, Hả? con Vừa nuôi. Ngoài hiên giọt mưa thu thanh thót rơi, trời lắng u buồn, mây hát hiu ngừng trôi. Nghe gió thoảng mơ hồ trong mưa thu, ai khóc ai than thở. Vài con chim non chim chiếp kêu trên cành, nhớ nhủ trời xanh. Không chưa tới. Gì đâu vậy trời. À, Mở ra đi, mở đi, mở ở đi. Bonjour. Bonjour. Merci, merci. C'est lourd, hein. Ouais. Merci beaucoup. Alors. Allez, hop. Em thấy Charlotte kìa, cuckoo Charlotte. Bon, on laisse par terre parce que c'est lourd. C'est vrai que c'est lourd. Hein. Để coi gì nha. Wow. Wow. Quá trời petit pain luôn. Charlotte dậy ăn sáng con. Khoan, lấy dăng đeo lên. Parce que c'est encore noir. Coi chừng rớt lên mặt ta. Nè, không dẹp mấy cái này thôi anh. Uno. Thích ra. Trời ơi, thích đang quay phim. Đứng ở đây. Wow, nó có assiette rồi đó. Mắt á. Hàng gì xe lua, phải Nè. rồi. Nè. Mấy cái chai đó uống nước á hả? Free. Dâu maison. Ça c'est dâu maison, chắc bự ăn. Ăn đau bụng hả? Trời ơi, con gì đó. Sợ nó làm không kỹ. Để đi tích. Dọn cái bàn bớt đi. Uno, dẹp vô. Đó, cái này là trời mưa mà người ta đang đem đồ ăn tới cho mình nè. Tại nhà của mình là chỗ trên cây nha. Đó. Rồi. Đó, người ta đem tới nè. Giờ tôi quay cho bà nè. Nó kết phim kia. Nó tới. Nói chưa? Bonjour. Cái đang chợ gì? Panier manger. Petit déjeuner. Này, phải chờ hai kia. Giờ sao lô qua qua? Laura, il prendra le panier. Elle va dire. Ấy, là c'est le bầu ấy. Đó. Doucement. Tu vas te brûler les mains. Rồi, c'est mouillé. Arrivez. Oh, is. On peut tourner. Fukuloa. Non, voilà. C'est le panier de petit déjeuner. Arrivé. Allez, le roi, le nana, prends-le. Ça sent bon. Allez. Bon appétit, tous les mots. Ôi bà, tao thảo ngon luôn kìa, không đợi cao bếp luôn kìa.
Có không? Nó có. Ouais, elle va toucher. Không có, không có. Có không ta? Nữa. Có mình như mình dán nguyên cái phần gì. Đi hỏi ướt vô đây ướt hết luôn. Sốt phê lên không? Thôi, còn nó. Nó cũng không thôi. Ok. Bonjour. Bonjour. Bienvenue. Allez. Cùng chung ý tưởng đều quay tới rồi đó. Đây, đã chuẩn bị sẵn sàng rồi. Cái này kêu con. Ủa bên nhà bà có sưởi tối không? Không. Ông Hiếu không nói thôi đâu, không chịu đốt. Tôi không biết thôi không mà thấy ấm mà nên không có cần phải. Rồi, bon appétit tous les monde. Charlotte, Tụi nó không có chịu, tụi nó đậu lên đấy. Thì ăn chung là vui mà sợ nó đi bệnh thôi. Tôi cũng quay đoạn được từ đó qua đến đây nữa nha. Nhưng mà quay không, tôi quay đâu có được phải 1 phút đâu. Tại vì chuyển qua cho bà không có được hơn 1 phút, nếu mà 1 phút là nó bị hỏi Cái nước này coi đây. Thế Tâm ơi. nó không On 1 fait phút la là nó place. nặng. Moi, Đó thì bà cắt rồi bà ghép được. Viens, asseyez-vous là. Allez, viens, Les enfants, vous allez où asseyez-vous. là? À l'intérieur? Đi bên kia. Qua bên kia cái bên sàn, cái bên trái Allez. luôn á. Đủ ghế không? Cái ghế thêm Bà nè. tôi thấy cái này nè nó không anh đi không Bà luôn vào bên hết shop nó đem là về được c'est- không c'est anh đi nếu như cái hũ mà Này ve hay là plastic? Charlotte, Về arrête. Chắc không được. Oui, oui, regarde. đầy đủ hả bà? Tiens, Ê, ăn vậy sao Chưa sao ăn đâu, bỏ gì? vậy suy nghĩ Martin, lại xích vô ngồi với chị hai đi. Còn cái đó cho con Manu. Còn Măng với lại Thảo ngồi bên này đi. Ê, đủ ghế không? Đủ không hả? hai đứa nhỏ ngồi tụi nó ngồi đây thì đủ Nè, mặt tay ngồi bên đây nè. lấy cái áo No. Để nó ngồi cái bên chị hai đi. Ừ. Ngồi đây. Ý là nó ngồi cái ghế này Để cho được Manu đủ bỏ không? cho 4 đứa. mẹ lấy cái áo Ngồi đây đi. À, xếp thôi. hồi nãy tôi quay cái xe mà chạy Có, tôi quay. ở bên đây cũng xe Thì thẳng đó đó. Et bon, c'est là aussi, viens. Nhiều quá ha. Ça vient. Mấy cái dĩa này dễ thương quá ha. Bích cứ pa. đem về được không? Cái này gì? Pa hả? Pa. Il y a les yaourts, c'est fait maison. Hein. Dầu ua nè. dạ u lên confiture Dầu ua cái này dùng ha. Quay mấy em nhỏ đây. Chaque fois que je mange trop vite un yaourt, j'ai Đây, rắc. Attends, lấy cái couvert, donne cái couvert. Ah, c'est pareil. Ça va Luna? T'as bien dormi ce soir? Regarde ça. Papa, je veux du lait. Tiens, qu'est-ce que tu veux? sô cô la Valérie Bah, un chocolat. Il n'y a pas de couteau. Ouais, mais un truc pour étaler. Ouais. pas le boire parce que les tasses sont froides. Tiens, Martin. C'est au chocolat. trong lúc vậy thì có nói đúng là trời đẹp Ờ. Ouais, moi j'ai ouvert les yeux à 3h du matin. thế mà quá trời ngon Ờ. Là phải chét bơ nữa mà Oh, không. j'ai oublié. Martin, j'ai pas de tasse. đó tốt không anh đi qua đây chơi xong vậy nói ớt cái đỉnh luôn á mình đi Đêm luôn, rinh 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 rinh. Mặt ra nó nhức đầu không được. Elle dormait. Nhưng mà ngộ 2 giờ dậy cái không nghe nó kêu nữa. nó đi ngủ rồi Chắc nó đi ngủ. On avait sur l'oreiller. Làm gì đó. tốt quay về thật lắm ra dữ vậy là Bà nghe luôn hả? nghe À, nghe luôn con. Moi, Ông thấy có hai đứa còn nuôi là cái đống rồi nuôi luôn á. Oui, bah oui, mais. C'est là plein. Il y en a une dizaine. bánh mì nó bự rồi c'est dommage, on n'a pas trouvé de grenouille sur le chemin. Mưa nó lên dữ lắm Voilà, đó. il y a un gros escargot pour gomme. Ah ouais. để nó Il avait l'air délicieux. Comment? Ủa nó cho cái ly này chi vậy ta? uống Uống này rồi. uống trái cây á Cái ly này có uống sữa rồi. Uống Chi cho nhiều cho nặng thôi. Bây giờ đem ra anh bỏ. Bánh này là gạch. Ông bé. Em lại được không? Được. Bánh rồi. Thôi là lại đi. Bữa nay là ngày tạm biệt.
Ê, nếu mà như vậy hồi nãy mình ăn sáng được á, ở ngoài á ha. Bây giờ hết mưa rồi nè. Coi mặt Toàn nè, mới bị té. La prochaine fois. Mưa. Trời ơi. Ở đây quay phim được mà em đâu thấy Huy cấm quay phim đâu. C'est pour après, c'est à l'extérieur après. Voilà. Đâu? Une fois terminé, les consignes c'est pour toi à l'extérieur. C'est pour ça qu'il fait froid. Parce qu'on va refaire le tour, on va revenir. À, vậy mình không đem áo theo hả? Ah bah non, c'est chaud. Thuyết Minh Thảo. Nói vô, mình đang ở đâu đây? Vô bắt đầu rồi. Hôm nay, bữa nay là trời mưa, mình đi vô Chateau, rồi Fontainebleau, là một trong những cái Chateau nổi tiếng của nước Pháp. Đó, cái này không biết lâu chưa, thế kỷ thứ mấy nữa. Nhưng mà nó bảo đảm là Chateau này mới làm lại, là thấy ở ngoài kia để từ 2016 phải không? 4 đến 2026 bao nhiêu á. Ôi trời ơi. Bắt đầu Napoleon. Chỗ này ông Hiếu mê lắm. Ông Hiếu thích Napoleon. Tôi sẽ phạt nè. Nó đóng của nó đang làm sao vô. Hồi nãy tôi có coi, tôi có thấy. Trời ơi, coi trên trần nhà kìa. Cô mong phê. Seulement réception, pas de banquet. Cái đèn nó vĩ đại. Trời, chùa chắc cũng điên khùng luôn. Ủa hồi xưa vậy sáng bằng cái gì? Bằng đèn cầy đúng không? Còn giờ mới là thay bằng điện chứ gì. Rồi sao ha? Nó dơ. Salon thì rất vicié. Không biết cái gì luôn. Ra rồi đó. L'antichambre là gì? Ça veut dire les gens attendent ici avant de pouvoir rentrer. À, phòng đợi đi Si ha. la Là reine salle d'attente. voilà, dans la salle de réception. Salle d'attente cùng le cabinet. Voilà. Je vais mettre ça en l'antichambre. Bụi á, chắc sẽ bụi. Mấy cái này là tiền không. Ăn cắp một cái về bán. Mình đóng. Ê, Thảo có hồ nước ở ngoài nữa kìa. Mượn quá ha. Đúng. Mình hồi ra và chụp cái mô hình của cái Chateau đó. Quá bự. Hồi nãy đi vô trong đây cái kiểu mình có đi lộn không nha, tại vì không thấy này Chateau xung quanh. Giống như đi sang đồ Vin á. Đúng mà ông Hiếu cũng nói em nó ủa Chateau gì mà trong đây đúng không? Này cái gì vậy? La façade devant vous est le résultat de nombreux ajouts des souverains qui se sont succédés à Fontainebleau. Au centre,
admirer le majestueux escalier en fer à cheval qui fut ajouté à la demande de Louis XIII en 1632. Réalisé en grès, il est une des images fortes du château. C'est au pied de cet escalier que Napoléon Bonaparte fit un célèbre discours d'adieu à sa garde impériale le 20 avril 1814 avant son départ en exil sur l'île d'Elbe. Il dit notamment « Continuer à servir la France. Son bonheur était mon unique pensée. » Cette cour prendra dès lors le nom de Cour des Adieux. Régulièrement des compétitions. Le jeu de paume est à l'origine de nombreuses expressions françaises comme étaper la galerie, tomber à pic, rester sur le carreau ou bon pied bon oeil. Une des plus célèbres est sûrement qui va à la chasse perd sa place et n'a aucun rapport avec l'activité favorite des rois en forêt de Fontainebleau, mais désigne un changement de côté des joueurs sur le terrain. Ou bien encore, jeu de main, jeu de village. Sur votre droite, vous découvrez le jardin de Diane. Ancien jardin réservé à la reine, il doit son nom actuel à la célèbre statue de Diane, déesse de la chasse, qui orne la superbe fontaine centrale ajoutée à la demande d'Henri IV. La statue actuelle, Diane à la biche, date de 1684 et c'est à l'ingénieur fontainier Francini que l'on doit la disposition sur son socle des chiens urinants et des têtes de cerf crachant de l'eau. Créé par François Ier, ce jardin subit de nombreuses transformations. Ce fut d'abord un jardin à la française, fait de parterres de buis taillés. Napoléon. De France Louis XIII qui eut lieu dans la cour en 1606. Derrière cette porte, vous apercevez la cour ovale. Jusqu'au XVIIe siècle, elle fut la véritable cour d'honneur du château de Fontainebleau. Elle constitue le cœur historique et correspond à l'emplacement du premier château médiéval. La tour centrale, massive et carrée, est celle du donjon. Les rois du Moyen-Âge, comme Saint-Louis, y avaient leur chambre au premier étage. En 1528, François Ier fit détruire la majeure partie du vieux château, à l'exception du donjon, pour faire reconstruire de nouveaux bâtiments. On retrouve d'ailleurs la lettre F réalisée en briques sur de nombreuses cheminées du château. De part et d'autre du donjon se trouve la salle de bal Renaissance et les appartements des souverains. Tous ces bâtiments disparates sont réunis par une galerie de circulation extérieure sur colonnade. Ier en 1528, d'où la présence de son emblème royal, la salamandre. Les fenêtres ornées de pilastres et de frontons triangulaires témoignent de l'arrivée de la Renaissance en France. Les grandes loggias superposées sont d'inspiration italienne.
Les voûtes sont décorées de fresques du peintre Primatis. Pour gagner en confort, la loggia du premier étage fut ensuite vitrée et cet appartement devint celui de Madame de Maintenon, favorite de Louis XIV. Ce serait en son souvenir que l'allée des Tilleuls que nous empruntons maintenant porte le nom d'allée de Maintenon. Il y a plusieurs trucs. Non, il y a plusieurs. Il y a plusieurs là-bas sur le truc. Ê, có ba tôm nữa kìa. Ah, il y a un nid. Plusieurs. Ça, c'est quand elle punit sa femme. Sur votre gauche, la cour de la fontaine est délimitée par 3 bâtiments de styles différents. Son harmonie tient à l'unité des matériaux utilisés pour leur construction. Cette à sa fontaine comprenait l'eau du roi lors des séjours de la cour au château. Elle était gardée par 2 sentinelles afin de veiller à ce qu'elle ne soit pas empoisonnée. La première fontaine édifiée sous François Ier était surmontée d'un colossal Hercule de marbre, œuvre de Michel-Ange. Cette sculpture a disparu lorsqu'Henri IV la fit remplacer par une statue antique. Finalement, elle fut ornée sous Napoléon Ier de l'actuelle statue de marbre représentant Ulysse. Hoàng hậu hay là đó leo lên cái ba tô đó cho ra ngoài qua đó luôn lãnh cung ở trong ở đó tụng lại. L'origine de l'étang aux carpes que nous longeons remonte au Moyen-Âge. Il doit son nom et sa popularité à la présence de carpes. Les 60 premières furent offertes à Henri IV par le duc de Lorraine. Des carpes à miroir, remarquables pour leurs larges écailles. La chasse aux carpes était un des divertissements favoris des souverains. On utilisait des cormorans dressons royaux. Dès le XVIe siècle, cet étang servit de cadre à de grandes fêtes, des joutes nautiques et des feux d'artifice. Le pavillon que vous découvrez au centre du bassin fut édifié sous Louis XIV et servait pour les divertissements de la cour. Je l'ai vu. Bự quá ha. Cắt ngõ cũng đi rồi. Được luôn. Tiền. Không biết kỳ này mình đi được Sato Được chứ, Castano phải không? đi lên cái chỗ dốc đó. Đó, đi chứ, kỳ này đâu có bắt. Có cái fontaine đằng kia kìa. Fontaine sô-cô-la. Này là tên chocolate blanc nè. Sô-cô-la. Bên đây nè Thảo, bên tay phải nha. Rồi cái này tiền cắt cây rồi mà. Nous arrivons au parterre, encore appelé Grand Jardin ou Jardin du Roi. Il a été créé sous François Ier, retracé sous Henri IV, puis redessiné en 1662 par André Le Nôtre, célèbre jardinier de Louis XIV. Agrémenté de bassins et de fontaines, ce jardin était le lieu privilégié des promenades de la cour. D'une superficie de 14 hectares, c'est le plus vaste parterre d'Europe. Ce jardin à la française a aujourd'hui perdu son décor de broderie de buis qu'il avait sous Louis XIV. Au centre du parterre, le bassin carré du Tibre fut transformé en 1817. Il est orné d'une vasque qui a remplacé le célèbre pot bouillant du XVIIe siècle.
En effet, cette spectaculaire fontaine d'où jaillissaient d'impressionnants jets d'eau fut détruite pendant la Révolution. Sur le côté, le bassin rond, dit de Romulus, est orné d'une statue du tigre. Mà gì phía Nam Qua bến phòng Bose chụp chụp ẩm với bà hai ông bà. hình như không phải người Pháp á. Người ta nghe Vợ chồng phải một quay. Có con cá nè. Cá bự quá. Le Roval, là, que je vous ai par tout à l'heure, c'est la première tour que vous voyez. C'est là, le château a commencé là. D'ailleurs, au départ, c'était un pavillon de chasse qui a été détruit, c'était le château fort. Ensuite, Henri IV a fait la cour Henri IV, c'était le cuisine, là où vous voyez tout dessiné. C'était le cuisine, vous voyez, on transportait un plat au roi qui était dans la galerie des Fers, ça arrivait quoi, hein, tout le temps. Et après, le château, étape par étape, s'est construit au fur et à mesure. Voilà. Ah oui. Là, c'est pour qui? C'est pour les servants et tout ça, non? Non, les servants, il habite dedans. C'est quoi ce bazar? Cái người làm vườn không? Đẹp quá. Nó rộng. Et ça doit être pour les chevaux, non? L'écurie, là. Sur votre droite, admirez le Grand Canal, créé par Francini à la demande d'Henri IV en 1606. Il s'étend sur 1200 mètres de long et 40 mètres de large. Ces travaux durèrent 3 ans et il fallut plus d'une semaine pour le remplir. Le roi, qui avait parié sur 2 jours avec son conseiller, y perdit d'ailleurs 1000 écus. Le canal est alimenté par les nombreuses sources du parc et le trop-plein des bassins du château. Il servait à l'origine à l'élevage de truites et offre aujourd'hui une grande variété de poissons qui fait le bonheur des pêcheurs. Sous Louis XIV, André Lemôtre fut chargé de créer une perspective visuelle du Grand Artère et du Grand Canal. Il réalisa le bassin des cascades en contrebas ainsi que les 2 allées inclinées de part et d'autre qui permettaient l'accès des carrosses vers le parc. Admirez enfin ces 4 colossales statues en grès de bustes de femmes sur un corps de lion. Ce sont les sphinges. D'ici, nous avons une superbe vue sur le parc du château du... Allez, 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 allez. Bây giờ đi trả tiền trong bãi đợi xe mà chạy cho lẹ để cho trước 2 tiếng, hơn 2 tiếng thì mắc hơn nhiều. Dốt mấy cái này đi cho coi coi nó Không có cay, bị cay cho mà đang đâu. Có thể nghe đâu. Ủa, bà phải chụp cái hình với tôi được. là cho Ủa má ơi. Non, c'est pour Martin. nó hồi ra ăn chè chứ còn uống nước trước nó không có no, nó no còn không ăn nổi đâu. Ngon quá lắm. Ngon quá hả? Ngon nữa. Ăn con ăn chắc tối nào cũng bù. Cái này 2 tôi Sáng uống bụi xuống luôn. ăn sáng, cái ăn sáng nữa rồi về. Ăn này chưa trụng, giá chưa trụng. Để anh kêu trụng, kêu Thôi trụng. đỡ. Trụng em cũng ăn cái trụng. Ngủ
Il a dit où vous voulez, on fait où on veut. This way. Cái này là mình cũng đi Paris bên đây rồi đó. Ôi thôi bả làm sao vậy mà bả có liền rồi. Nó có một cái Cái của mặt ta bị hư. Mày nói gì? Đó, vô sạch đi. Allez, bon appétit les enfants. được không đó? Để mẹ Trộn lên giùm nó, ngon không? để mẹ trộn luôn nha. J'ai pas 3 ans. Ghi mà mẹ Sốt trong đó luôn đó. nó sốt kẹo kia. Ngon không Charlotte? Ngon không con? Ờ. Tỏi. Trắng. Ủa sao vậy? Tỏi phi á. Để Nát thiệt luôn á. Dạ hả? Thôi rác ăn. Mang lấy ra rồi đó. Con vũ vũ nó ra. không biết để cái bên hông. Nãy tôi thấy nó nằm phía trên đó. Đây đây. Sao sẽ đi ăn ra? Nhà bà Thảo ra đó. Te tua rồi. Từ ông chồng tới mấy đứa con. Này kiểu như ổng bị trúng gió lạnh bụng. Muối. Với Paris by night. Regarde. Prends comme bien là. Tiens, propre. Et tu manges comme ça. Ăn hết chứ ba chết vậy luôn hả? Ăn nổi hả? Dạ, tại sao? Putain de merde. Ngon. Ngon chứ, trời ơi. Ăn là không mẹ. Ăn đi, Vansi, con chậm ăn trước đi. Wow. Jade, dis coucou.